Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách mình làm tàu hũ nước đường nè. Từ bột rau câu đơn giản, có thể mình ăn nóng cùng với nước đường hoặc là mình ăn nguội với đá lạnh. Thanh mát giải nhiệt, ăn ngon mà đơn giản, không có cần thạch cao, không cần đường nho, ai cũng làm được tại nhà để thưởng thức. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên ở đây là mình dùng 800ml sữa đậu nành. Sữa này thì các bạn nếu mà xay thì mình dùng 100g đậu nành ngâm nở, xay cùng với 800ml nước rồi lọc lấy cái phần nước cốt nha. Bên đây là mình có khoảng 2 muỗng cà phê bột rau câu giòn agar. Tiếp theo là mình có 2 muỗng canh bột gạo ha, bột gạo loại nào cũng được. Cái phần bột rau câu giòn này nè, các bạn sẽ múc vào khoảng 2 muỗng cà phê dung lên là 7g nha, là mình thấy cái sữa của mình nó ngon á, nó có cái độ dai. Bột gạo thì mình dùng 2 muỗng canh dung là 20g. Pha chút xíu sữa đậu nành trước nha, cho cái phần bột này nó tan cái, xong rồi các bạn hãy cho tiếp cái lượng sữa còn lại vô. Thì cái phần sữa đậu nành này nếu các bạn không có xay thì mình mua sẵn, người ta bán trong những cái lò tàu hũ cũng có luôn, hoặc là mình dùng cái sữa đậu thành bịch cũng được luôn. Mình khuấy cho tan xong rồi cái để yên 5 phút cho nó nghỉ. Xong rồi bắt lên trên bếp, các bạn sẽ khuấy với lửa dừa nha. Nhớ là phải khuấy đều vậy nè, không thôi là nó dễ bị đóng ở dưới đáy, nó khét cái nồi sữa nó lợn cợn và phần bột nó cũng nằm ở dưới đáy nữa. Nên là mình khuấy cho hỗn hợp của mình nó sôi lên. Các bạn khuấy chút xíu bắt đầu nó sôi lên thì nó sôi xong thì các bạn phải để khoảng 5 phút với lửa nhỏ vừa là được là sữa của mình nó chín nè. Chuẩn bị ở đây là cái khuôn này mình dùng khuôn 18. Các bạn cho vô cái tô hoặc là cái khuôn gì cũng được nha, cho vô hết luôn. Xong rồi cái mình để cho nó đặc. Với cái cách làm này thì không có cần phải khuấy đường nho, cũng không có cần dùng đến thạch cao luôn, dễ thành công lắm, chỉ cần bột rau câu và một ít bột gạo thôi Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại, chờ cho nó nguội thì cái lớp mặt nó sẽ không có bị quá khô để yên ở đây. Tiếp theo thì mình có đường thốt nốt nha, sắc nhỏ ra để nấu với nước đường cho nó nhanh tan Đường thốt nốt thì các bạn ăn cái này nó mới ngon. Bên đây mình có gừng nè, sắc lát và sắc sợi luôn để nấu vô nước đường cho nó thơm. Mình làm tiếp cái phần chân trâu thì ở đây là mình dùng 100g bột năng, các bạn cho vô mình chừa lại một ít. Dùng tiếp là 1 muỗng cà phê bột rau câu dẻo nha, giúp cho cái chân trâu của mình nó dẻo ngon. Mình thêm vào đây muỗng cà phê đường, trộn đều lên. Nếu mà không có bột rau câu cũng không sao nha, có thì nó dẻo hơn chút. Rồi các bạn sẽ cho nước sôi vô từ từ nha. Nước sôi thì các bạn nấu hơi nhiều một chút trừ hao để cho nó đừng có bị nguội. Cho vô là cái phần bột nó sẽ chín, nó tái lại liền thì cái chân trâu của mình làm nó mới thành công, bột nó không có bị chảy. Lúc này thì các bạn cho thêm chút xíu bột khô vô để mình nhồi cho nó dễ. Nếu mà có lỡ hơi nhão thì mình thêm bột khô, còn nếu mà có khô thì các bạn chế từ từ chút xíu nước sôi nữa, nhồi dẻo lại. Vừa nhồi thì các bạn thấm chút bột vậy nè, khối bột của mình lúc này nó ấm nó dẻo mịn lắm. Nhồi chút xíu là mình kéo nó ra, nó giãn vậy nè, nó không có bị đứt khúc và bột nó không có bị chảy, là mình làm nó mới thành công ha. Mình sẽ vo từng cái viên nhỏ nhỏ, vo tròn, phủ ở bên dưới là bột năng để chống dính. Các bạn vo sơ qua một cái rồi cái mình lắc cho nó áo bột năng. Mình làm xong hết rồi nè, cũng ít không có nhiều cho nên là vo từng viên luôn cho nó nhanh. Rồi bây giờ sẽ nấu nước đường ha, cho hết đường thốt nốt vô. Cái mình cho thêm một ít đường cát vàng nữa nè cho nó có màu đẹp. Chút xíu muối. Nước thì các bạn cho hơn cái lượng đường chút được rồi. Rồi thêm vài cọng lá dứa sắc nhỏ vô. Các bạn sẽ nấu cho cái hỗn hợp đường này nó tan ra. Mình cho nước hơi nhiều là để trừ hao, mình cho thêm cái phần chân trâu vô để luộc nè.
Còn nếu các bạn không có dùng viên trân châu này á, thì mình dùng nước đường ít thôi. Cuối cùng là cho gừng vô. Rồi để đây mình nấu lửa vừa thôi ha, cho trân châu nó chín từ từ thì nó sẽ trong và nó dẻo ngon. Nấu cho nó sôi một lúc thì các bạn tắt bếp và cái mình đậy nắp lại. Mình để thêm 5 đến 10 phút nữa để cho cái viên trân châu của mình nó dẻo mềm, nó không có bị cứng. Quay trở lại cái tàu hũ hồi nãy giờ mình để cho nó nguội, bây giờ nó đặt lại này nè. Nó có bột á và nó có thêm cái bột rau câu nữa cho nên là nó đặc ngon lắm. Các bạn sẽ múc ra những cái lát mỏng mỏng. Do là cái phần này á, mình làm chủ yếu là mình dùng cái tàu hũ đá cho nên là làm nó sẽ hơi dai dai một chút. Còn nếu mà các bạn ăn tàu hũ nóng á, thì mình cho một muỗng canh bột gạo là nó vừa luôn á. Nó có cái độ mềm mềm núng nín á, thì ăn nóng nó ngon. Cái phần nước đường á, các bạn để cho nó nguội á, thì viên trân châu của mình nó sẽ trong và mình thấy nó sẽ dẻo mềm hơn so với các bạn ăn nó nóng. Nhưng mà mình ngâm ở trong nước đường thốt nốt này nè, nó có màu đẹp và nó còn thơm nữa đó. Mình sẽ múc vào trong ly ha. Còn ở đây á, là kết hợp thêm đá lạnh nè, các bạn cũng múc cái phần nước đường và trân châu vào chung luôn. Mình ăn 2 loại luôn ha, một loại á, là ăn nước đường không, còn một loại á, là mình kết hợp thêm đá để có được cái tàu hũ đá. Nước đường sánh sệt và có cái màu rất là đẹp luôn ha. Tàu hũ đá thì cho thêm một ít đậu phộng rang nữa cho nó thơm. Vậy là mình đã làm xong 2 cái món tàu hũ nước đường và tàu hũ đá, vừa ngon vừa dễ chỉ với bột rau câu. Ai cũng làm được hết trơn á, không có cần dùng đến đường nho. Ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử với mình nha. Tàu hũ thì có độ mềm mềm nè, béo và nước đường nó thơm, ngọt đậm đà luôn á. Nhưng mà bây giờ mình sẽ kết hợp thử với đá lạnh ăn xem coi nó ngon hơn so với mình ăn với đường không không nha. Có đá lạnh thì mình thấy nó lạnh lạnh á. Thêm đá lạnh vào thì cái vị đường nó sẽ nhạt hơn chút, nhưng mà mình ăn vào nó mát, ngon hơn so với các bạn ăn cái nước đường không á. Còn nếu mà thích béo hơn thì các bạn có thể cho thêm nước cốt dừa tươi vô luôn. Nước cốt dừa mà nguyên chất á, mình cho vào nấu ấm ấm lên là được à. Chan vô giống như là mình ăn chè bánh lọt vậy đó. Thơm ngon nè, ngọt dịu, rất là mát luôn. Có thêm tàu hũ thì mình ăn nó có cái chất đậu nành cũng tốt nữa. Có viên trân châu vô thì nó dai dai, ăn cùng đá lạnh rất là thích. Kết hợp thêm rau câu dẻo, trân châu của mình nó sẽ không có bị quá cứng đâu. Ngon mà dễ thì chúc các bạn thành công với món tàu hũ đá này nha. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi các video mỗi ngày. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.